Ví dụ Dustin với Trang chưa hề biết nhau thì nhưng khi hai bạn đến thì ví dụ cả hai đều là bạn của Leo, của anh Đức Anh, rồi anh nói Dustin ơi đây là Trang làm như vậy thì bạn hay đến đây vân vân. Ngược lại Trang ơi đây là Dustin cũng là bạn của anh, thì tự nhiên khi mà anh giới thiệu như vậy rồi thì cả hai lại break the ice, phá vỡ cái bức tường ở giữa và hai người lại thích nói chuyện với nhau. Vậy mọi người ơi, nếu mà ai có lợi đến Star thì nhớ làm ơn làm phước ngồi ngay cái vị trí này mọi người ạ. Nhất là những ai đang có mong muốn tìm kiếm một ai đó để nói chuyện mà không quá là gượng gạo thì đây là vị trí nha mọi người, rất cốt lõi. Hello, hôm nay đến thăm anh Hà Trang, dạ. Dustin nữa, dễ thương mà. Chào anh Leo. Hello Trang. Trời, lạ ghê mọi người ơi, dạ lạ quá. Quá trời lạ luôn. Tụi mình có một cái hẹn ở đây. Đúng rồi. Cởi mở, happy hour. Ở đây là lần thứ 2 mà Dustin được tới Star, là quán của anh Leo. Yeah. Thường cái bệnh nghề nghiệp của em sẽ giới thiệu quán cho mọi người được không? Được chứ trời, càng mừng hơn. Nếu mọi người đang xem cởi mở happy hour thì đây sẽ là cái nơi mà Dustin nè, Trang nè và anh Leo là bartender sẽ tụ họp ở đây vào khung giờ happy hour, và chúng ta sẽ có những cái cuộc trò chuyện về những cái kiến thức mà khi mà bạn đi bar, hay là những cái trải nghiệm của riêng cá nhân Dustin, Trang hoặc là anh Leo. Anh Dustin ơi, với lại anh có thể nào mình giới thiệu với mọi người là happy hour là cái gì không anh? Happy hour là một cái khung giờ mà thường các cái công ty, các cái tập đoàn họ đặt ra là sau giờ làm việc khoảng từ 5 đến 6 giờ hoặc là muộn hơn một chút, để cho nhân viên của họ có một cái khoảng thời gian mà nghỉ ngơi, refresh để trò chuyện, đến một cái chỗ uống cái gì đó nhẹ nhàng, vui vẻ với nhau sau giờ làm việc. Và họ thường giảm giá 50% để thu hút những người này. Đúng rồi, thông thường là như vậy. Và dĩ nhiên hôm nay thì cảm ơn nhà tài trợ Tanqueray đã mang cái cởi mở happy hour đến chúng ta. Yeah, thank you Tanqueray. Anh có thể giải thích là hôm nay anh làm món gì được không ạ? Buổi ngày hôm nay thì là buổi đầu tiên rồi, thành ra là mình làm một cái món mà nó cũng thông thường các bạn đi bar sẽ uống đầu tiên, là nó rất là refresh, nó rất là tươi mát và nó rất là nó không có nặng, nó nhẹ nhàng thôi. Thì nó chẳng qua đó là Tanqueray và tonic, thì anh có một chút xíu twist, nghĩa là thêm thắt một chút vài nguyên liệu thôi, để có cái passion bitter và một cái loại citrus cam chanh kết hợp với nhau. Thì các bạn uống thì nó sẽ mát, tươi, nó hơi đắng nhẹ nhàng chút xíu, thì nó sẽ làm cho mình sảng khoái hơn. Cái này là ngon luôn. Cái này rất hợp với mấy cô nữ luôn, thì rất là dễ uống. Ok, vậy thì hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu với cái chủ đề đầu tiên mà tụi em cũng được nghe mọi người đặt ra rất là nhiều, đó là những cái cặp đôi mà quen nhau tại bar thì mối quan hệ của họ thường không có bền lâu. Vậy thì Trang thấy vấn đề như thế nào? Em không đồng ý với ý kiến đó một tí nào hết, bởi vì cho dù là trong bar hay không trong bar thì các mối quan hệ vẫn có thể không lâu dài được. Anh thì chắc khác mọi người, thì cái góc nhìn của anh thì anh đứng trong ngoài đang thấy nhiều thứ cũng thú vị lắm, cũng hay ho lắm. Thì nếu như tại vì thông thường thì tất cả nam hay nữ tới đây, đến về bar thì họ chủ yếu là muốn chơi, thư giãn thôi. Nếu mà họ muốn tìm kiếm cái gì là như là một nửa còn lại của đời mình thì thường là như mò kim đáy bể vậy đó. Tuy nhiên đâu đó thì vẫn thấy là một số cặp họ đến đây và họ bị giống như là có cái cùng cái tần số với nhau, họ crush nhau, họ thích nhau, thì cũng khá thú vị, mà họ cũng quay trở lại chứ cũng phải ủng hộ lâu dài cho quán luôn. Cho nên anh đồng ý không đồng ý với lại cái mệnh đề trên? Mệnh đề trên thì nếu mà mình không đồng ý thì nó lại không đúng, mình đồng ý thì nói chung là anh sẽ đồng ý 30% chuyện đó. Tại vì anh thấy là cứ 10 cặp thì đến đây chơi á, hoặc là gặp nhau ở đây thì khoảng chừng đâu đó 2 cặp sẽ 2 hoặc 3 cặp sẽ lâu dài. Dustin có một cái trải nghiệm cá nhân là mình gặp người yêu hiện tại của mình ở quán bar lần đầu tiên. Gay bar. And bây giờ là 8 năm rồi. Mình phải hỏi một câu này nữa. Dustin phải hỏi Trang và anh Leo là theo mọi người định nghĩa long lasting á, mối quan hệ dài lâu là bao nhiêu là dài lâu? Em xin phép là không kêu nó là bao nhiêu là dài lâu, mà em nghĩ là kết thúc như thế nào mới là quan trọng thôi. Cho nên thật ra là em không đếm ngày, đếm tháng, đếm năm nữa. Là sao? Là có nghĩa là có yêu thì cũng sẽ có lúc
Thì đấy thôi, dạ đúng rồi. Sao kỳ vậy? Tại vì em có một niềm tin vậy là mọi người chúng ta có thể làm hư một mối quan hệ nhưng chúng ta có thể kết thúc một mối quan hệ luôn, đúng không? Và kết thúc một mối quan hệ có thể là một người họ mất, họ không còn ở trên thế giới này nữa, hoặc là hai người không còn nhìn về một hướng nữa cho nên là mình kết thúc. Đó, thì đó là cái cách mà em nhìn về long term relationship nhiều hơn so với lại cái việc là đến bao nhiêu năm. Tại vì có những người họ yêu nhau 5 năm nhưng mà họ thật sự chỉ ở bên cạnh nhau 1 năm thôi. 4 năm còn lại họ yêu rất là xa. Nhưng mà lại có những cái người mà họ yêu nhau 2 năm thôi nhưng mà họ bước qua quá là nhiều những cái thử thách, trải nghiệm rồi ABCDZ thì nếu vậy là em chọn cái việc là kết thúc một mối quan hệ, có nghĩa là nó có một cái tính chủ động. Đúng, chủ động và đàng hoàng với nhau, vậy không làm hư. Vẫn có thể cho một con số là bao nhiêu năm thì em đã cảm thấy là em có thể kết thúc cái hành trình đó. Em đã nói là em chủ động nên em đã tính trước rồi. Cái người này dài tôi mọi người ơi. Không, cái câu hỏi này thật sự tại vì ai cũng nói là một mối quan hệ dài lâu là bao nhiêu. Đối với mỗi người hay đối với em không đúng không sai? Ok, đối với em thì mỗi 5 năm em sẽ review lại mối quan hệ một lần nữa, xem coi có thể tiếp tục đi tiếp được hay không. Rất may cho Jeff nha Neil, tại vì qua 5 năm rồi đó cưng. Qua 5 năm rồi vì yêu đúng em. Đúng rồi, cưng qua một cái season mới với chị rồi đó. Hợp lý. 5 năm, giống như là mình nói là hồi xưa là kế hoạch 5 năm của bạn là gì? Trong đi phỏng vấn các cái buổi xin việc, bạn hãy tưởng tượng mình trong 5 năm nữa, trong 10 năm nữa. Đó. Thế còn anh Leo? Mình sẽ nói mối quan hệ thì theo anh thì anh thấy cái mức độ nghiêm túc với lại cái chân thành của mình và mình cùng nhau trải qua nhiều thứ thì nó quan trọng hơn. Còn thời gian thì giống như Einstein có nói 5 năm của em nó phải tương tự, nó tương đương với 2 năm của anh chẳng hạn vậy. Thời gian của mỗi người nó tương đối thôi mà. Vậy là anh có 2 năm thôi. Anh chỉ có 2 năm thôi. Mối quan hệ dài nhất của anh chỉ được 2 năm. Nhưng mà đúng là anh cũng chọn cái cách là kết thúc cái mối quan hệ đó theo cái hướng chủ động. Khi mà nhận thấy có vấn đề thì mình nên chủ động chứ không phải là cứ để nó trôi đi. Wow, nó cũng làm cho mình liên tưởng đến khi mà các bạn uống thì cũng nên kết thúc một cách chủ động chứ đừng kết thúc một cách bị động, đúng không ạ? Đúng rồi, uống phải có trách nhiệm chứ. Ok. Vậy thì mỗi người đã có một cái định nghĩa về một cái mối quan hệ lâu dài, long term relationship là khác nhau. Có người 5, có người 2. Đối với Dustin nó lâu dài là cỡ, chắc là dài nhất thì mình lấy ví dụ rồi mình 8 năm lên đi. Tại vì Dustin là một đứa rất là lụy tình. Mấy bạn tin thì nó là Rồi, mỗi người có cái định nghĩa về long lasting relationship rồi thì chúng ta sẽ đi đến những cái tabu, là những cái lời đồn. Lời đồn từ Vietcetera, từ chương trình cởi mở hát nhau để đưa ra cho chúng ta để mọi người đồng ý hoặc là không đồng ý nha. Tại sao? Lời đầu tiên là vô bar, vô club thì thường chỉ để hookup. Tìm đâu ra những mối quan hệ long lasting? Nghĩa là chơi đùa chứ không phải là nghiêm túc. Em nửa đồng tình nửa không đồng tình nữa ha. Lúc nào cũng đi hai hàng, nhưng mà em cứ nói đi, lý do nữa là gì? Tại sao em đi hai hàng? Bởi vì em đã từng bước vô hai cái hàng đó rồi mọi người. Thật sự tức là em cũng đã từng đi bar và có hookup, và cũng từng đi bar chỉ để have fun, là để gặp bạn bè bình thường thôi. Nhưng cũng đã từng đi bar và gặp được những cái người có thể sau này họ trở thành một cái vai trò nào đó trong cuộc đời của em cũng có. Thiệt. Nhưng mà mục tiêu á, cái động cơ của em khi đi bar, cái nào nhiều hơn? Động cơ đi bar của em là đi chơi nha mọi người. Đó, đi chơi thiệt. Công nhận đi chơi. Nhưng bởi vì em cũng đã từng thấy những cái người bạn của em, bởi vì họ bay qua, ví dụ như họ bay qua Sài Gòn chỉ có 3 ngày thôi, nhưng bởi vì bản tính không biết chuẩn bị, là không biết đao Tinder về quẹt trước, cho nên là thành ra mới quyết định là bây giờ phải đi kiếm cái chỗ nào mà dễ hút cấp nhất, thì đó chính là quán bar. Rồi bây giờ để nghe người làm ở quán bar, một người chủ quán bar, một người bartender, họ sẽ nói hay. Hai anh. Vậy thì bây giờ đầu tiên là ở góc nhìn của anh đi, là người bartender, nếu mà anh đến một cái quán bar khác. Hiện tại thì khi mà bản thân anh đi đến quán bar khác, anh không tìm kiếm gì hết ngoại trừ những ly cocktail ngon thôi. Tại vì ngay cả bản thân anh hay là những cái người khách mà họ bước qua cái cánh cửa để vào quán anh thì anh thấy là họ để lại hết cái gánh nặng hay là cái áp lực cuộc sống của công việc. Họ đi chơi thì đi chơi thì có nhiều cách. Nếu mà bạn chọn đi chơi mà bạn để hookup thì dĩ nhiên là sẽ rất ít các bạn vào đây để tìm tình yêu, đúng không? Đúng. Rất ít. Bao đi club mọi người. Đúng.
nó còn đúng rồi, nó còn ảnh hưởng đến cái không khí của cái quán đó nữa, đúng không? Thì Dustin cũng có đọc ở trên Quora, kiểu như một cái forum mà mọi người bàn tán có những cái chủ đề giống như mình đang nói. Thì có rất là nhiều nữ giới cũng vào nói là mọi người phân biệt là bar nó khác. Ví dụ cái speak easy bar mình có thể đi vào những ngày trong tuần nhẹ nhàng, đúng rồi, như chỗ này, đúng không? Có những cái là chỉ là một cái buổi một cái bar mà di động ở đâu đó người ta mở lên, hoặc là có những cái night club đúng vào thứ bảy, đúng. Nhưng mà tất cả đều là có cái chuyện là mình gọi là đều đến bar hết. Nhưng mình phải phân biệt được cái đó là cái mục đích gì. Nếu mà nhiều khi vẫn có khả năng mình gặp được một người để trò chuyện một cách nhẹ nhàng ở tại một cái speak easy bar giống như là em đồng ý nha. Wow, bây giờ này ha, là một người con gái cho hay và luôn luôn sống có chủ đích. Thì em giả sử khi ví dụ như mà em muốn đi một cái quán bar và em nghĩ rằng ngày hôm đó em muốn gặp một ai đó mới và có gì đó hay hơn, em sẽ tìm kiếm xem rằng đó là ví dụ như em sẽ đến whisky bar. Bởi vì em mong chờ sẽ gặp được những người đàn ông yêu thích uống whisky bằng một cái tâm hồn nặng nề nào đó để mình có thể nói chuyện được. Đó, thấy không? Thì đó là có chủ đích trong cái việc đó để đi đến một cái nơi mà mình tin rằng là ở cái nơi đó sẽ gặp được cái nhóm người như vậy. Để đây, đó, thì có nghe, cho dù là nam hay là nữ nha. Cho nên đối với cái lời đồn này thì câu trả lời của chúng ta là phải tùy vào mục đích của mình đi đâu. Đúng rồi. Và tùy cái quán đâu như thế nào. Đúng rồi. Cái tabu thứ hai có nghĩa là cái lời đồn thứ hai. Lời đồn này thì Dustin nghĩ là Trang sẽ hợp để nói nè. Alo. Lời đồn thứ hai là phiên bản ở trong bar và phiên bản ở ngoài đời thường thì rất là khác nhau. Là sao Trang? Dạ là giống như vậy nè mọi người. Con người, phiên bản về người. Đi bar xong rồi kiểu make up đồ đẹp ha, mặc đồ này nọ cái kiểu xong. Lúc mà bạn đi chợ để bạn mặc một bộ đồ nó đâu có giống như bạn đi bar đâu, nó là hai cái phiên bản rất là khác nhau. Cho nên đó chính bản thân của em á, em nói thật luôn là ngày xưa luôn nha, em còn bị bạn bè của em nói một câu gì nè: ủa bạn trai bây giờ của mày có bao giờ thấy mày chưa trang điểm chưa chị? Em nói thật, cái câu đó rất là ác nhưng mà em đã từng nghe rồi mọi người. Và cho đến bây giờ bản thân của em cũng cảm thấy khá là ám ảnh với câu nói đó. Cho nên thường khi em quen bất kỳ ai, em sẽ luôn luôn muốn gặp họ ở cái lúc mà em không đẹp. Trước. Chính xác. Rồi cái lúc mà đi hẹn hò lần thứ hai thứ ba vậy đó, chị mày sẽ đẹp hơn sao kiểu là vậy. lần nâng cấp giờ đúng. Upgrade you, upgrade lên chứ không có thể phải là kiểu mới vô đẹp quá. Đúng, xong mình bước ra hết hồn. Xong rồi sáng hôm sau thì tỉnh dậy là xỉu. Đúng, chính xác luôn. Alo luôn á mọi người. Nhưng mà bản thân của mọi người đã từng bao giờ gặp ai đó mà họ thật sự là khi mà họ bước ra khỏi cái bar và mọi người gặp họ lại một lần nữa thì mọi người lại thấy họ đẹp hơn so với cái lúc lần đầu tiên mà mọi người gặp họ ở bar. Trang chẳng hạn giờ nhìn thấy đẹp hơn quá trời nè. Dạ bây giờ mình đang ở trong bar đó anh ơi. Là thành công rồi đó. I'm not gonna hook you up but nhưng mà tôi đang nói là vậy cái point của Trang chính là bên trong bar với là những cái lúc khác mình khác nhau quá vì mình make up nhiều. Đúng rồi, mình ăn mặc đẹp đẽ hơn. Rồi đó là khác về ngoại hình, về cách make up, về cách ăn bận. Nhưng mà còn cái cách hành xử thì sao? Con gái trong bar với lại lúc bình thường ngoài đi làm. Ôi rất khác anh ơi. Thiệt luôn á. Ví dụ như là em vô trong bar là em quên hết em là ai luôn á mọi người. Em biết là một người khác. Đúng. Em phải đi nhảy là đúng không mọi người? Em phải uống, em phải chơi với bạn bè của em phải vui lên chứ. Nhưng em bước đi ra ngoài em đi làm em phải rất là professional, em phải chuyên nghiệp lên. Em không thể nào mà gặp nhân viên của em mà em kiểu vậy đúng, đâu có được. Đúng. Thế thì ý kiến riêng của anh đi. Cái lời đồn là tất nhiên cái lời đồn này là để phản bác cái chuyện là đi bar làm sao mà kiếm được người yêu lâu dài. Bởi vì ở trong bar lúc nào chúng ta cũng lồng lộn, chúng ta hành xử kiểu khác nhưng mà ra ngoài chúng ta là con người khác, cho nên khó để mà người nào đó gặp mình ở trong bar xong rồi ra ngoài yêu mình luôn. Anh sẽ đồng ý với cái lời đồn này, tại vì anh thấy rất là nhiều rồi, khách vào đây cả nam cả nữ thì sẽ đều lộng lẫy hơn. Nữ thì dĩ nhiên là sẽ dress up, sẽ mặc rất là đẹp rồi trang điểm các thứ. Rồi nếu đàn ông tụi mình cũng vậy thôi, đàn ông tụi mình đi vào thì ít nhất thì cũng phải mặc một bộ đồ chỉnh chu, rồi cũng phải vuốt tóc cho nó gọn gàng. Thì nó sẽ mình đi chơi mà, mình đi chơi thì mình phải đẹp, đặc biệt đi bar nó thì càng phải đẹp. Nên nếu như khi mà chúng ta đi bar mà có thấy một cái đối tượng nào đó mà nó vừa mắt mình quá thì tốt nhất là đúng là như Trang nên ask for second date, nghĩa là một buổi hẹn lần thứ hai mà mình chọn cái dịp mà nó
nó bình dân thì không có cồn, không có cồn nữa. Đúng rồi. Và về tính cách nữa, giống như chương trình của mình thôi, khi mà chúng ta uống thức uống có cồn thì chúng ta sẽ hơi cởi mở hơn chút xíu, vui vẻ, funny, friendly hơn chút xíu. Hay quá. Em cũng đồng ý với lại cái lời đồn này. Tại vì bản thân em nhiều khi cũng là một đứa lượng thượng, Dustin cũng là một đứa lượng thượng lắm. Ở ngoài á, em không tin mọi người ơi, em phản đối. Tại vì em không có sống ở gần cái khu anh sống. Nếu mà lỡ mà có sống gần cái khu anh sống, anh sẽ thấy có những ngày em mặc xà lõn và đi dép Lào và đi mua đồ ở 24 giờ này nọ. Nhưng đúng rồi Trang, làm sao mà mình có thể đi chợ mà mình mặc đồ như vậy được? Mình đi chợ mình mua cá, mua tôm, mình mua đồ nhu yếu phẩm thì cứ bình thường thôi, quần tà lọn áo thun là xong. Tiếp theo cái lời đồn thứ ba. Lời đồn thứ ba là trong bar thì toàn những kẻ săn mồi. Người tốt thì hiếm thấy, khó tìm. Em không đồng ý. Anh cũng vậy, anh cũng không đồng ý. Ở đâu cũng có người diss và người đát. Người này và người kia. Cái này thì đã xin lại nửa. Tại vì thực ra là đây là một cái chỗ an toàn để chúng ta đến để săn mồi, cũng không phải là một cái từ quá là tiêu cực. Có nghĩa là mình nghe cái dùng cái từ như vậy đáng lẽ đặt trong ngoặc kép thì nó có ý nghĩa là mình hook up, mình đi tìm một người để have fun, quen vài ngày. Cái đó cũng không có phạm luật, đúng không? Cũng không có vi phạm đạo đức, đúng không? Đúng rồi, có gì đâu vi phạm. Quan trọng là góc nhìn của mình thôi. Bắt lại cái chuyện hồi nãy, tùy vào cái quán bar nữa. Chính xác. Nếu bạn đến một cái night club cũng có thể là dễ chấp nhận nếu bạn đến đó với một cái mục tiêu trong đầu là tôi muốn tìm một ai đó hook up. Nhưng mà đến Speak Easy thì nó cũng ok, không có đánh giá, nhưng mà ít cái cơ hội đó hơn. Mình ngồi đây thường là để trò chuyện nhẹ nhàng hơn, hay mình date. Em kiểu thấy mấy ai mà pick up được những cái người mà ở Easy Bar á thì thật sự là lão luyện đó nha, chứ không phải đùa đâu. Được không, hết. Cho nên luôn luôn có cái phần trăm là có những người đến đây họ tìm một cái nơi để thật sự tìm một cái người để hook up. Và điều đó hoàn toàn không xấu, vì mình cởi mở mà. Hoặc là Trang hay là Dustin có thể đến đây hoặc đến Super Easy Bar, đến nightclub, không phải là pick up một bạn khách nữa mà pick up bartender thì đúng rồi, đúng. Chính xác đó. Đó là một cái ý rất là hay. Em thấy có rất nhiều chị em, cả các anh em đến bar là vì bartender. Ngoài tài năng thì còn là ngoại hình. Với lại thường thì khi mà làm bartender thì các bạn ngoài trừ làm nước ngon rồi còn phải chỉnh chu chỉnh tề, thêm cái nữa là ăn nói nó cũng phải cũng phải mượt mà nữa, phải công nhận. Đúng rồi, chứ mà ăn nói không có mượt mà thì cũng khó mà làm bartender lâu. Chúng ta đã qua được cái phần lời đồn của thiên hạ về những tình huống khi đi bar. Vậy thì mình sẽ một chút để mà mình qua được vòng 2. Ok rồi, cái ly hồi nãy thì nó chỉ đơn giản là một cái mới của Gin and Tonic thôi. Ly này thì cũng sẽ cái rượu nền cũng sẽ là Tanqueray Gin và cái tên của nó là Clover Club. Nhìn khá là nhẹ nhàng, khá là nữ tính đúng không? Nhưng cái Clover Club này lại xuất phát từ một câu lạc bộ của nam giới ở bên Mỹ từ những năm 1930 1940. Câu chuyện thì nó cũng đơn giản thôi, đó là Gentleman Club, một cái Gentleman Club. Và sau một thời gian hoạt động thì bắt đầu được nổi tiếng hơn và bắt đầu cái chế độ bình đẳng giới tính ở bên Mỹ nó càng đi lên và những người phụ nữ họ cũng muốn đi bar chơi luôn. Thì những anh bartender đó bắt đầu nghĩ ra những cái ly nước này để gọi là làm vui lòng những quý cô ở lúc đó. Nice. Và nó có gin nè, có chanh nè, có raspberry là phúc cùng tử đó, với lại một chút xíu lòng trắng trứng để nó kết dính những cái đó lại và nó hơi mịn màng chút xíu. Xin mời. Xin mời. Cảm ơn anh. Cheers. Cheers. Ngọt ngào nữ tính. Bây giờ thì tới những cái facts và những cái sự thật. Sự thật ở đây thì cũng khó để mà nói là có thể được kiểm chứng 100% hay không.
Nhưng mà nó xin phép đọc một cái sự thật, một cái fact từ Opinion Matters, phỏng vấn 126 người lớn ở Anh. Thì họ nói là cứ 4 cặp đôi thì có 1 cặp hẹn hò lần đầu là tại bar. Đây là một cái fact nó có thể áp dụng hoặc không đối với lại người Việt Nam mình. Đúng rồi, người Việt Nam. Thế thì mọi người nghĩ sao? Anh tin cái chuyện đó nha, tại vì nếu mà nghiên cứu ở Anh thì Anh là một trong 2 cái quốc gia, 2 cái đất nước gọi là cái nôi của cocktail luôn. Bên cạnh Mỹ thì Anh họ có rất là nhiều quán bar và rất là nhiều cái gọi là concept, rất là nhiều cái không khí khác nhau. Thì anh tin là cái chuyện hẹn hò quán bar như những cái speakeasy như thế này thì nó sẽ giúp cho cái câu chuyện của mình với lại đối phương nó cởi mở hơn, có thể dễ dàng nói chuyện hơn. Tại vì thật ra thì bản thân anh khi mà đi hẹn hò mà lần đầu tiên thì thử bao nhiêu thứ rồi, cà phê, đi ăn, đi bar cocktail như vậy thì mình lại dễ mở chuyện, dễ mở lời, dễ nói chuyện, dễ tìm chủ đề hơn. Đúng rồi. Nên anh tin cái chuyện đó, anh tin cái fact đó. Tin cái fact đó. Dạ. Trang quá đồng ý luôn chứ biết sao giờ. Ok. Lý do là sao? Cái miếng rượu là đầu câu chuyện đó mọi người. Với lại cái lúc ngày đó xưa đó là phải vậy đâu. Miếng trầu là đầu câu chuyện. Miếng trầu bây giờ hết ai ăn trầu mọi người, bây giờ miếng rượu. Ok, xong rồi tiếp tục là vậy nè, khi mà tụi mình đi bar đi, tụi mình rất là dễ mình nói nhỏ cái lỗ tai của nhau hoặc là nói vào lỗ tai của nhau, là bởi vì nhạc này có thể là nhạc hơi to, đúng không? Hoặc là ví dụ như là trên một cái bàn ngồi vậy đi thì có nhiều người ngồi nữa, cho nên thành ra mình phải khoảng cách của mình sẽ gần lại. Đúng rồi, nhất cự ly nhì góc độ mà. Chính xác. Là mình giải quyết được cái vấn đề cự ly. Dạ, chính xác luôn. Nhiều khi ở những chỗ khác mình không làm được, không tiếp cận được. Đúng. Và cái ánh đèn nữa, ánh đèn nó cũng giúp mình một phần. Luôn. Và ở đây đó nó làm cho cái người ở cái thế chủ động họ có nhiều cái cơ hội để thể hiện được sự chủ động và khéo léo của họ. Em giả sử giống như là họ có thể kéo ghế cho mình được, đúng không mọi người? Mà làm cho họ cái hình thức kéo ghế của họ cũng nhìn thanh lịch hơn so với bình thường anh đi nhà hàng kéo ghế không có gì là thanh lịch bằng đi bar kéo ghế cho người kia ngồi. Đồng ý. Đúng rồi. Dustin nghĩ là ở trong cái câu này nó đúng. Dustin đồng ý câu. Mặc dù mình không kiểm chứng được 100% cái chuyện đó, nhưng mà mình tin là cứ khoảng 25% cái người đến bar họ có thể gặp được người yêu của họ. Nhưng cái vế sau là yêu được bao lâu thì trong cái survey này không có nói. Cho nên là ok, bạn có thể gặp được người yêu, nhưng mà yêu một năm hay yêu 6 tháng thì nó cũng gọi là người yêu. Hoặc là có những người yêu được tới 8, 9, 10 năm. Like you, like me, như là Dustin vậy. Cho nên là đây là điều đúng nhưng chưa đủ so với lại cái đề bài của mình là yêu lâu dài. Và yêu lâu dài thì lại khác nhau mỗi người. Có như anh Leo nó 2 năm. Nhiều khi anh xong 2 năm là anh thấy là anh đã trọn vẹn tình nghĩa. Trang thì tới 5 năm chẳng hạn. Em còn qua 5 năm rồi mọi người ơi. Nhưng mà ý là như nè, có liệu rằng là khi mà tụi mình có chung một cái sở thích uống rượu hoặc là một cái sở thích đi bar, nó cũng sẽ khiến cho mối quan hệ của chúng ta nó dễ dàng hơn và nó có thể đi lâu dài hơn hay không? Đồng ý. Mọi người có đồng ý không? Anh có hay đi bar cùng với lại người yêu anh không? Anh đó hả? Nếu mà là để làm hâm nóng hay là đi đâu đó giữa hai người thì anh sẽ có thể chọn bar là cái nơi đầu tiên. Không. Tại vì anh thì là cái ngành của anh rồi. Nên nếu mà bạn anh đến chơi, anh muốn đi ra thì tới đây. Còn không thì tụi anh sẽ đi nhà hàng, nhưng mà cũng phải uống rượu, uống rượu vang. Wine bar cũng là bar. Dustin thì Dustin nếu nói về chuyện mà bản thân cá nhân mình là mình thích người đó phải uống được thì phải hang out được với mình ở bar, và nhiều phần trăm là mình sẽ gặp họ ở bar. Kiểu ít nhất là mình phải có vài những cái hoạt động chung với nhau mà mình thích cùng. Ví dụ như em thấy thế này, nếu như mà em phải quen với một cái người mà họ không thích uống rượu á, thật sự em không nghĩ là em quen lâu được. Đó là em nói thiệt. Really? Chắc không? Em nói thật. Chắc nha. Em nói thật mà. Có nghĩa là từ trước đến giờ em quen, em bắt đầu có những mối quan hệ nghiêm túc thì những cái người đó đều là những người thích uống rượu cả. Tại vì nếu như không có thể cùng nhau hơi tê một tí và nói chuyện. Rồi đứng ở vị trí của anh bartender có một cái fact khác, đó là sự thật là mọi người có đồng ý không nha, bartender là một người có thể làm buôn sư tình cảm rất là tốt,
Vì vậy các cặp đôi thường hay là những người mà single thường hay đến đây để mong có thể được sự hỗ trợ của bartender để tìm một người nào đó để bắt chuyện với một ai đó tại đây. Mọi người nghĩ sao? Không, bản thân anh thì dùng cái từ bartender là quân sư tình cảm thì nó không có đúng lắm. Tại vì để làm quân sư thì nó sẽ hội tụ nhiều yếu tố lắm, tinh tế rồi hiểu biết rồi trải nghiệm. Mình sẽ dùng cái từ là bartender sẽ là cầu nối cho hai người đến với nhau dễ hơn. Là ông Mai á hả? Anh có thể miêu tả xem là những công việc của ông bartender làm cầu nối là gì không ạ? Đúng rồi, em đang rất là tò mò đây ạ. Công việc gặp khá nhiều lần là tại vì anh làm cũng phải hơn 10 mấy năm rồi. Thì anh thấy khá là nhiều lần là thường chủ động, cái người chủ động sẽ là bạn nam ha. Thì ví dụ bạn nam ngồi ở đây và bạn nữ ngồi ở phía đầu bên kia của quầy bar đi, mà bạn nam này rất là ngưỡng mộ cái outlook, cái bề ngoài của cô này trước. Thì đầu tiên đâu có nói chuyện được gì đâu, thì mình phải ngưỡng mộ cái vẻ đẹp trước đúng không? Thì mới hỏi là em ơi, hỏi bartender là em ơi, em có thể giúp anh hỏi cái cô bên đó là anh có thể mời cô đó một ly được không? Đó thì bartender sẽ đi qua và hỏi. Thì khi mà cô gái đã đồng ý thì anh này lại cần tư vấn tiếp. Em bây giờ em phải làm một cái ly nào để mà cô ấy uống mà cô ấy cảm thấy thích và cô ấy kiểu rất là trân trọng cái ly nước đó được không? Thì cái công việc đó là để bartender làm. Chọn cái khẩu vị nè, chọn cái hương vị, cái mùi hương, cái ly, cái màu sắc thì bartender họ sẽ làm cho. Wow. Tức là bartender sẽ gửi thông điệp thông qua cái ly cocktail. Dạ. Chứ không phải là công việc của quân sư tình cảm. Đúng rồi, cầu nối thôi. No, nhưng mà nếu như cái cô gái đó là một người khách quen ở đây và bartender đã biết được cái vị của cô ấy như thế nào thì việc mời một cái ly mà cô ấy thích uống, alo, được khá nhiều điểm cộng luôn mọi người ơi. Chính xác, anh làm điều đó rất là nhiều lần rồi. Cho nên là mặc dù anh có thể nghĩ anh không phải là quân sư tình cảm, nhưng mà trong mắt của thần dân, các con dân đi bar thì có thể một bartender như anh là một quân sư tình cảm đó anh à. Đó là góc nhìn thôi, đúng không? Mặc dù anh có nói từ chối, nhưng mình vẫn cứ tới. Dạ đúng rồi ạ. Rồi, cheers. Bartender là bạn, không phải đồ ăn. Bartender. Phần cuối cùng của cái phần 2 này nè, cái ly thứ 2 này mỗi người kể một cái fact của bản thân. Một cái fact đó nó có thể gây rúng động người nghe chẳng hạn, hoặc là ta không bao giờ nghĩ là bạn sẽ trải nghiệm điều đó ở quán bar. Thì mình nói đúng hơn là hãy kể một trải nghiệm liên quan ở quán bar. Quan hệ. Đối với mọi người nghĩ Dustin sẽ đến bar là để uống, để vui vẻ, đúng không? Nhưng có một lần Dustin đến bar để khóc. Mình chỉ nghĩ cái đó chắc trong truyện tranh này nọ, hoặc là trong phim này nọ thì người ta mới tới quán bar để khóc mà vẫn đẹp. Khóc, anh bartender sẽ kiểu vũ về bằng cái ly rượu ngon này nọ rồi. Mình chỉ nghĩ đó là viễn cảnh trong phim, nhưng mà thật sự có, mình đã từng đến một cái quán bar và mình khóc ngay, mình ngồi ngay quầy bar và wow, amazing. Thì mình là người lì tình. Đó là một sự thật. Và đó là lần duy nhất. Sau lần đó không nghĩ là mình sẽ làm gì đó thêm nữa, hoặc là nếu có thì chắc làm một quán khác. Nếu mà làm cái quán cùng quán rồi khóc hoài chắc người ta cũng ngán mình lắm. Một sự thật chắc chắn là sẽ rất ít các bạn khách đi uống biết, đó là bartender thì lại là cái người biết mật rất là nhiều. Họ sẽ thấy rất nhiều nhưng mà không phải cái nào họ cũng có thể chia sẻ được. Và đặc biệt là về mối quan hệ không phải của họ mà là mối quan hệ của những người khách đến, họ sẽ thấy rất nhiều. Chẳng hạn như là ví dụ một cô gái đang quá là thật sự rung động với một anh chàng mà anh chàng này chỉ chơi đùa thôi, mình biết rõ chuyện đó thì sẽ bằng cách nào đó thì mình khéo léo để nhắc nhở cô ấy thôi. Đó là vai trò quân sư rồi còn gì nữa. Nhắc nhở thôi chứ không phải là kiểu nói là em ơi đừng từ từ đi, bình tĩnh, đừng có quá luyện người ta như vậy, thì mình chỉ nhắc như vậy thôi chứ mình cũng không có nói rồi hết thuật tẹt ra là anh chàng này như thế nào hết. Ok, tất cả các bạn gái mà đang coi cái cởi mở happy hour làm ơn ghi nhớ dùm nha. Bartender mà kêu là các bạn từ từ thôi là có vấn đề rồi đó. Từ từ thì nhưng mà qua đó mình thấy tin tưởng một người bartender như anh Leo, đúng không? Chúng ta biết là có những bí mật được kể và bạn an toàn, bạn yên tâm là nó sẽ không lọt ra ngoài. Và đặc biệt là ví dụ như mình những con bar speakeasy thì sẽ khó có trường hợp này xảy ra, nhưng mà khi mà ví dụ như Trang đi, con gái đi những cái club đó, nó hơi đông đúc và sẽ dĩ nhiên là khi mình đi một mình, là nhất là khi mình đi một mình thì sẽ có rất là nhiều những anh chàng tới và làm quen. Nếu như bạn cần giúp đỡ của bartender thì bạn cứ nói. Bạn có thể xin một tờ giấy rồi anh ơi cho em một tờ giấy kia viết, thì bạn viết ra cái cần hỗ trợ vậy đó, em không thích cái anh này
thì bartender sẽ tìm cái cách để mời cái anh đó đi ngồi cái chỗ phải. Còn nếu mà nó leo thang lên nó căng thẳng quá thì lúc đó thì quản lý hay là bảo vệ sẽ đến. Không, bartender không mút đâu. Không, em kêu là em mút người ta luôn. Khá hay, ý này chưa bao giờ nghe ha. Hay. Bên này bên nước ngoài và bên Mỹ, những cái nước phương Tây thì họ gặp khá là nhiều, tại vì bên đó thì họ thường xuyên đi một mình. Nhưng mà cái này rất là hay luôn á anh, tại vì có một đợt vừa rồi mới đây luôn á là tụi em đi chơi và có hai cái người kia đi vào ngồi chung một bàn và tụi em đã đuổi đi 3 lần nhưng mà quyết định không đi luôn. Và tụi em không biết bây giờ mình nên làm cái gì bây giờ thì now winner. Bây giờ biết rồi đó. Đó là sự thật đó. Facts là mình có thể đến nhờ sự giúp đỡ của bartender. Đó là facts. Và bây giờ chúng ta sẽ hết chứ hả? tăng tốc để về đến phần cuối cùng với ly cuối cùng của anh Hiếu. Tớ sẽ quay trở lại với lại cái chủ đề ngày hôm nay là chúng ta có một cái mệnh đề là những couple mà gặp nhau ở quán bar thường thì cái mối quan hệ của không có là dài lâu. Rồi chúng ta đang đến với cái phần tiếp theo là phần tips, những cái kinh nghiệm bỏ túi của mỗi người để có thể gửi đến khán giả của Cởi Mở Happy Hour. Vậy hả? Mình biết được cái trải nghiệm của mình đi bar như thế nào, đúc kết lại cho mọi người thôi. Và nó sẽ có hai loại tips. Cái tip đầu tiên là cách để mà đúng với chủ đề luôn, là cách để mà gây chú ý tiếp cận một người mà mình crush, một người mình thích trong quán bar. Ai muốn bắt đầu? Dạ em sẽ bắt đầu luôn mọi người ạ. Mời Trang. Đó chính là hỏi anh bartender ở đây có phải khách quen không anh? Nói em nghe sườn cái đi. Mà em hỏi là em hỏi kiểu nhỏ nhỏ với bartender hay em hỏi kiểu cho người ta nghe luôn? Không, em sẽ hỏi nhỏ nhỏ. Tại vì ít nhất thì dù sao em cũng phải để ít giá lại cho bản thân chứ mọi người. Rồi sau đó em làm gì nữa? Sau đó thì em cũng lâu lâu em sẽ hơi eye contact nhẹ, kiểu cũng phải quay em nhìn, em cũng phải tận hưởng em cũng phải tận hưởng họ một tí đúng không? Em nói chuyện với bartender để xem cái anh này là một cái type như thế nào, nếu như em muốn làm quen thì anh có lời khuyên gì dành cho em hay không? Em không tiếp cận liền mà em sẽ đi vòng qua bartender. Ui, xin lỗi mọi người luôn, từ Cởi Mở Original thì Trang đã là một người đi đường vòng rồi mọi người ạ. Vậy hả? Chính xác, em nói thật với anh nha, nếu như em thích một người em sẽ không bao giờ mà kiểu bổ sồ với họ liền đâu, mà em sẽ lùi lại một bước. Em coi hết tất cả những cái hành vi của họ, họ có cái thích, họ thích cái gì, họ yêu, họ hay tìm hiểu về cái gì, họ hay đi đâu. Em sẽ tìm hiểu hết về những cái món đó trước khi em thật sự bước tới và nói chuyện với họ. Còn anh Điều, có cái tip nào để mà tiếp cận một người crush của mình? Tip, thôi lấy tip của bản thân anh đi ha. Yes. Thì có một cái phần tương tự giống Trang đó, thì trước khi mà anh ở gặp trong bar đúng không, thì anh cũng sẽ quan sát cô gái rất là lâu, và để xem là cô này cử chỉ làm sao, câu nói, lời ăn tiếng nói như thế nào, rồi tiếp theo là dĩ nhiên hỏi là anh bartender ở đó là cái bạn này có phải là hay đến đây không. Nếu mà không phải thì lúc đó thì mình lại mất cái clue, mình lại mất một cái thế mạnh. Còn nếu mà là khách quen á, thì mình sẽ nói cái bạn này bạn uống sao vậy, tại vì anh muốn mời bạn đó một ly, em có thể hỏi bạn đó giùm anh được không, anh mời bạn đó một ly và giúp anh đi, em tầm cái món nào mà đúng cái khẩu vị của các bạn đó nhất. Còn nếu như mà cái cô gái đó cũng là bạn lần đầu tiên đến thôi, bạn bartender không có dữ liệu, thì mình lại phải quan sát nhiều hơn, và mình nên chọn cách là mình phải chủ động thôi, mình cũng eye contact trước. Nếu như mà cô gái đó cũng nhìn và cười với mình thì lúc đó là ok, tôi sẽ đứng lên, tôi đi lại, hello em, anh tên là cái gì, mình phải nói tên trước, mình nên là người nói tên trước để giới sao bản thân. Đúng rồi, không cần giới thiệu quá nhiều đâu. Anh là Leo, anh cũng hay tới đây, không biết là hình như là lần tiên em đến đúng không. Thì mình bắt đầu như vậy chứ đừng có quá sổ sàng. Em đồng ý luôn. Em kể cho anh nghe một chuyện rất là cắt nghe một tí xíu nha. Ok, thoải mái. Cũng là cái câu giới thiệu đó, oh my god, cái lúc đó hai cái người con trai đó bước tới cái bàn của tụi em
và bảo rằng là hai anh tên là và ba anh là cái công ty này. Tụi em kiểu với dạ là anh đi chỗ khác giùm đúng đi. Chỉ có một câu khác thôi. Đúng. Là nó sẽ biến cái thái độ người ta cảm thấy khác liền. Chính xác, và các bạn phải hiểu được một chuyện là cái câu nói của các bạn nó sẽ ảnh hưởng tới cái việc là cái người con gái hoặc cái người con trai theo cái type nào họ quyết định tiếp tục nói chuyện với bạn hay không. Khi bạn bắt đầu bằng việc là bạn giàu như thế nào và cô ấy chấp nhận nói chuyện với bạn thì cô ấy cũng chỉ tới với bạn vì tiền thôi, hoặc là ví kiểu như là maybe là hooker. Đúng không? Right. Rồi. Cho nên là nếu như các bạn thật sự đang tìm kiếm một cái mối quan hệ có thể là nó đầy đặn hơn một tí xíu nữa thì làm ơn hãy soạn một cái câu giới thiệu cho nó giống như là việc mà bạn viết một cái profile Tinder, nó cũng phải có ý nhị một tí xíu thì nó sẽ ok hơn. Rồi hay quá anh ơi, anh phải nhắc mấy bạn, nhắc giùm em đi, làm sao để giới thiệu đi. Tại vì tại sao phải nói như vậy á? Tại sao mình chỉ nói rất là đơn giản và khiêm tốn, anh hãy tới đây thôi, em có đến đây hay không? Thì mình sẽ đi thẳng vào cái chuyện là tụi mình thích uống rượu, tụi mình thích uống cocktail, chứ nó không quan tâm là anh đến từ đâu, cô này làm cái gì, không quan tâm. Rồi mình hãy giữ cho cô gái đó là sự bất ngờ, sau ngày hôm đó tìm hiểu, cô gái sẽ tự động tìm hiểu bạn thôi. Và sẽ wow lên, trời ơi anh này anh làm cái này lận, anh làm cái vị trí này, anh làm vị trí này, anh dễ thương quá, anh khiêm tốn quá, anh nhẹ nhàng quá, thì tự nhiên thì cái điểm nó tăng lên. Còn là ngay lúc lý kỳ vọng. Đúng, vừa ngay lúc tới mà bạn đã quảng cáo quá nhiều branding về bản thân bạn thì xin lỗi, em không muốn nói chuyện với anh. Đúng không? Cảm ơn anh Leo. Còn Dustin thì Dustin sẽ nói về LGBT, tại vì mình là một người đồng tính nam thì mình sẽ có những cái trải nghiệm của một người đồng tính nam đi bar, có thể nó sẽ khác với lại Trang hoặc là anh Leo. Đối với lại ở Sài Gòn thì không có nhiều bar mà là dành cho gay, đúng không? Không có một cái bar nào định hình là đây là gay bar hết, hoặc là LGBT hết. Nó đa số là những cái bar mà dành cho mọi người. Nó gọi là mix. Cho nên là để mà mình nhận diện được một người trong cộng đồng của mình thì Dustin sẽ ăn mặc nó hơi cá tính hơn, hơi lố hơn một tí, sexy hơn cũng được, da thịt hơn cũng được. Tất nhiên là để gây chú ý mình có, tại vì một người gay á, bạn không bị giới hạn bởi việc là bạn phải kiểu trong nam tính, bạn có thể trông rất là lấp lánh cũng được. Thì đó là cái cách để bạn có thể nhận ra dấu hiệu là trong quán bar này có một người như thế và người ta cũng nhìn thấy mình. Rồi nếu mà bạn thật sự có ý muốn make out ở trong quán bar, mọi người nghĩ sao? Dustin nghĩ là make out là một cái việc bình thường ở quán bar. Mình nghĩ là chỉ không cần là penetrative sex, nghĩa là không có quan hệ tình dục ở trong đó, chỉ là những cái hoạt động về cuddle, hôn, bạn hãy làm trong nhà vệ sinh. Và nếu như mà cái quán bar đó có một cái nhà vệ sinh mà unisex thì đó là điều tốt, ok, chứ đừng làm ngay tại trong một cái nơi mà public công cộng quá. Ôi công nhận. Cởi mở thì mình nghĩ là cái đó là cái điều đương nhiên rồi, tại vì mình đến bar mình có thể vui, mình có thể have fun, mình có thể hơi bạo dạn hơn một tí bằng cách ăn mặc, bằng cái, nhưng mà cũng đừng có vui quá theo kiểu là vui mất kiểm soát và vui không có trách nhiệm với những cái hành động của mình. Tại vì để ngày hôm sau mà khi mà bạn tỉnh táo và bạn nhớ lại và bạn kiểu như là what the is going on. Đối với anh Leo, cái việc mà khách hàng mà make out này nọ ở trong quán bar thì anh nghĩ sao? Anh chưa bao giờ gặp ở trên bar counter, nghĩa là ngay quầy bar hay không, nhưng mà đúng là như Justin nói thì mình có thể tìm một cái chỗ kín đáo hơn ở trong cái quán bar đó. Vậy có thể là một cái góc hút thuốc, một cái góc tối ít ánh sáng, hoặc là một cái quầy bar mà cái restroom mà unisex. Ok, vậy thì bây giờ là một người làm về sex ed, Trang xin cho mọi người thêm một chút xíu về cái mảng lý như thế này. Nó có rất là nhiều những cái ngôn ngữ của sự khoái cảm. Được không? Có rất nhiều ngôn ngữ của sự khoái cảm, mà trong đó có một loại đó là cái kiểu năng lượng. Mà kiểu năng lượng là một dạng kiểu mong chờ. Tức nghĩa là bạn không cần nhất thiết phải có những cái đụng chạm quá nhiều khi các bạn in public, nhưng mà các bạn đưa ra những cái tín hiệu, những cái nó rất là cận nhưng mà rồi nó cũng hơi xa. Ví dụ như là khi bạn ngồi gần đấy, đúng không, bạn cũng ngồi gần ngồi cận, như là lâu lâu bạn chỉ đụng nhẹ, bạn kéo như vậy thôi, đúng không, nhưng mà bạn sẽ không có kiểu là vồ vập. Bạn không vồ và bạn ôm và bạn choàng tay vào.
nhưng những cái tín hiệu mà bạn vuốt qua nhẹ nhàng, những cái ánh mắt đưa tình, những cái năng lượng được truyền qua như vậy làm cho cái người đối phương cảm thấy mong chờ và thúc giục họ rằng là hãy bước tới một cái bước tiếp theo nữa đi, bằng cách là hãy hỏi em chúng ta đi đâu đó nữa nhé. Đó, hiểu không? Okay. Đó. Vậy thì nó vẫn kết thúc một cách rất là đẹp ở quán bar trong một cái sự trách nhiệm, nhưng ngoài ra thì nó lại tạo ra một cái cảm giác so excited, kiểu nó rất là hứng thú, nó làm cho người ta có cảm giác như là đang đi săn và được săn, với cảm giác như là vờn nhau, và đó là cảm giác đẹp nhất của những cái cuộc mà gọi là gặp gỡ những lần đầu tiên. Đó là cái cảm giác mà bạn đang kiểu hút nhau theo kiểu như thế này, kiểu so excited. Mọi người đừng bao giờ miss cái chuyện đó nha. Đồng ý. Nhưng mà cũng sẽ có những người sẽ cảm thấy như vậy là hơi gần quá. Tùy người nha. Trang có thể cảm thấy tại vì Trang làm sex ed, nhưng mà có những người không cởi mở được. Ví dụ bây giờ nếu mà muốn tiếp cận một người mà cảm thấy không đủ cởi mở trong cái môi trường quán bar đó, đừng bao giờ mua một cái ly nước gửi cho họ, đừng có cầm cái ly nước tới đưa cho họ. Theo Dustin nghĩ, nếu mà bạn muốn làm quen với một ai đó mà bạn đưa cái ly nước mà bạn mới mua cho họ, họ sẽ không bao giờ uống, mình sẽ không bao giờ uống. Mình sẽ không uống nước từ ly của một người lạ, mình thà sẽ uống từ bartender. Vậy thì giống như hồi nãy anh Liêu nói là thông qua bartender mình sẽ order cái mà họ đang uống thêm một ly nữa. Correct. Đó là an toàn nhất, đúng không? Mình vẫn luôn nghĩ là mọi người nên ăn mặc over the top, ăn mặc là the best version của chính mình, là hãy là phiên bản đẹp nhất, cá tính nhất, sexy nhất của mình tại quán bar. Thì không cần làm gì cả, bạn đã có thể gửi ngàn tín hiệu đến vũ trụ xung quanh rồi. So true. Có thể là mọi người nghĩ rằng là cái vẻ đẹp của mọi người nó phải thông qua cái việc là mọi người có cái sắc đẹp dựa trên cái tiêu chuẩn của mọi người hiện tại thì đó mới được gọi là đẹp. Nhưng mà tin mình đi, có những cái sắc đẹp mà nó thuộc dạng là bạn đưa ra một cái năng lượng và bạn đưa ra một cái vibe nó quá tuyệt để khiến cho cái người đối diện không thể nào mà rời mắt được bạn cả. Và ngay cả cái việc mà nếu mà hỏi rằng là các tips nào để mọi người đi bar mà trở nên quyến rũ hơn là be yourself. Be yourself. Be the better version of yourself. Là phiên bản tốt hơn của chính mình. Có một cách, nếu như bạn đang ở hangout một cái bar mà nó có nhạc hơi sung một tí, có một cách để gây chú ý với crush là gì biết không? Hãy ra nhảy trước mặt. Không phải là nhảy trước mặt, là nhảy trong tầm ngắm của họ. Đây là lúc mà bạn có thể thể hiện được là một cách quyến rũ, gián tiếp. Anh nghĩ sao? Và phải có mấy đứa bạn đi cùng. Một đứa thôi cũng được các bạn. Cái chuyện này em nghĩ nó sẽ rất là hay xảy ra ở trong quán bar, và chắc chắn là anh Leo đã thấy là cả nhóm nữ, ví dụ đi 2-3 người đi và các bạn nữ đó quá thích cái người kia rồi thì sẽ không có nói gì hết, mà cái người bạn trong cái nhóm đó sẽ đi qua kêu là anh ơi, anh có thể qua uống cho em một ly được không? Hoặc là bạn em rất là để ý tới anh, có thể nào mà mình cùng với nhau một ly không? Người ta thích thì người ta đi, người ta không thích thì có kêu cỡ nào người ta cũng đi rồi, người ta cũng. Nhưng nó sẽ dễ hơn ở một người con gái đi hỏi một người con trai so với một người con trai đi tới hỏi một nhóm con gái. Em bảo đảm với anh luôn, cái người đó trừ khi họ đi với người yêu của họ, họ sẽ từ chối. Còn nếu như họ không đi với người yêu của họ và họ đang single thì họ cũng không quá ngại ngần để đến uống một ngụm với cái nhóm bạn gái đó. Tell me the truth. Thật ra thì nếu như chúng ta những người đàn ông như của tụi anh á, nếu mà đi một mình thì dĩ nhiên là anh không thể nào từ chối một cái lời mời vậy được. Đầu tiên là mình cũng phải lịch sự, nếu mình không thích thì mình cũng lịch sự, mình đến mình uống vài ly thì cũng được, không sao, không vấn đề. Còn thứ hai thì mình độc thân mà, đâu có gì rào cản gì nữa đâu, fine, mình sẽ chơi thì have fun thôi. Còn thật ra thì nữ cũng nên đi với bạn, thì thật ra nam cũng cần đi với một người bạn gọi là wingman đó. Giả dụ như bây giờ nó sẽ giúp cho tụi anh sẽ không thể nào mà một mình một ngựa đi tới, phải rất là can đảm và phải rất là tự tin thì mới có thể đi thẳng tới và gặp cái đối tượng trong một cái hội bạn được. Còn khi mà đi với một người bạn của mình nữa, một anh nam trước nữa, một anh nam nữa thì cả hai người cũng nói: ê mày ơi giúp tao, bây giờ tao thích cái cô bé đó quá, nhưng mà tim tao quá đập quá nhanh rồi, đi chung với tao thì đi đến đó. Mà mọi người ơi, dù là nam, dù là nữ, dù là trai, gái, LGBT thì Dustin nghĩ cái cách mà để gây sự chú ý không phải là đến gần về cự ly, mà làm sao để lấy được ánh nhìn của họ và mình có một phần màn biểu diễn gì đó ấn tượng. Tại vì khi mà mình đã tiếp cận 50% là mình
được đồng ý, 50% là người ta sẽ cảm thấy từ chối, hoặc là người ta sẽ từ chối thiệt luôn á. Có những người sẽ từ chối ly nước nha, hay là từ chối một cái lời mời nha. Vậy thì hãy quan sát ánh nhìn từ xa trước đã, làm sao lấy được ánh nhìn để mà đứng từ xa mà vẫn có thể. Rồi cái này đồng ý, cái này em đồng ý với anh. Nó có một cái gesture, một cái cử chỉ á. Ví dụ như bây giờ anh đang ở cách rất là xa của Trang, thì khi mà ai contact được đó, thì anh sẽ chớp ngay cái lúc đó và anh giơ ly nước lên. Nhưng cái này nó cũng đúng. Nó cũng cần sự dũng cảm nha. Thật sự rất dũng cảm. Không cần quá nhiều dũng cảm đâu. Đâu, chỉ cần lý mà lỡ người ta có pass vào ánh mắt của mình cái là mình giơ cái ly lên. Chỉ cần người ta pass qua thì hơi nhanh, chỉ cần 1 giây người ta nhìn lại mình thôi, dừng lại ở mình thôi. Thì nếu như cô gái nó cũng cười và giơ ly nước lên thì vậy mọi người ơi, tất cả các bạn nữ nếu đã coi đến đây rồi thì làm ơn nhớ rằng người đàn ông mà cứ đưa ly lên biết rằng là họ đang tia bạn đó. Thì đúng rồi chứ coi nữa. Đàn ông hay đàn bà cũng thế. Rồi, tiếp những cái tip tiếp theo. Nếu như mà mình sợ là đến bar sẽ có nhiều cái mâu thuẫn xung đột, vậy thì có những cái chia sẻ nào để hạn chế những cái mâu thuẫn, những cái xung đột không đáng có ở quán bar? Đầu tiên á thì em thấy nha, là một cái người từ từng là angry drunker là gì? Quá chén nhưng không có vui vẻ, rất là khó tính và rất là xấu tính. Thì bây giờ em trở thành một cái người khi quá chén thì đi ngủ. Vậy hả? Em nói thôi. từ khó ở thành cái hơi tê tê không đi ngủ luôn. Đúng, tức nghĩa là nhưng mà em thấy cái đó là cái sự phát triển về cái vấn đề về tâm lý. Khi mà em giải quyết những vấn đề về trauma, những cái vấn đề mà những cái nỗi đau từ bên trong của mình không phải là một người mà kiểu lúc nào mình cũng cảm thấy như mình là một nạn nhân. Mình cảm thấy mình hiểu được cuộc sống của mình hơn, mình biết mình là ai và mình cảm thấy vui vẻ với cuộc sống của mình á, thì tự nhiên cái cách mà khi mình quá chén nó cũng sẽ khác. Nó không còn giống như cái hồi mà em có quá nhiều những cái sự tổn thương. Khi em quá chén em rất là điên loạn, muốn xả tất cả cái phẫn nộ ra bên ngoài, đúng không? Tại vì ngay cái giây phút mà chúng ta quá chén, chúng ta thường sẽ đôi khi chúng ta sẽ hành động từ trong cái chính cái con người bên trong, từ cái đứa trẻ bên trong của mình nó như thế nào thì gần như nó sẽ thể hiện như thế. Vậy cho nên là vì những người như vậy là có một cái tip là bạn chỉ cần cảm thấy là 50% cho tới khi bạn say là được, dừng lại rồi. Đây là một cái tip cực kỳ hữu dụng, bởi vì không ai muốn mình say mềm và đổ gục ở quán bar, nhất là nếu mình đang có một cái crush nào đó mà mình thích ở đó. Và bất kể là trai hay là gái, là thẳng hay là cong cũng vậy, luôn luôn uống vừa đủ 50% thôi. Giống như người Nhật, người ta có có một cái concept khi ăn chỉ 80% no là bạn dừng lại, và người ta chia phần ăn nhỏ ra thành từng cái dĩa. Thì ở đây khi mà mình uống, mình thưởng thức cocktail hay là rượu chỉ nên uống khoảng 50% xịt. Đừng để mà mình say quá cần câu thì không có chuyện gì có thể xảy ra được, bạn có thể control hơn. Ngoài ra thì sẽ có một cái tip nhỏ nhỏ nữa nha. Đây là cái tip mà em học được trong suốt khoảng thời gian vừa qua để trở thành một người ok hơn trong cái việc uống rượu, là nếu mình biết được rằng mình là người dễ hay bị vui quá thì cứ một ly rượu em sẽ luôn luôn kèm một ly nước. Cứ một ly rượu em sẽ kèm một ly nước. Và thế là em sẽ đi được một chặng đường dài hơn rất là nhiều. Đó, mọi người có thể nhớ nha, một ly rượu, một ly nước. Cái đó là đúng luôn đó, tại vì cái cơ thể mình thì sẽ, mỗi người sẽ có cái consumption level, có nghĩa là cái mức độ hấp thụ thức uống có cồn khác nhau, nên các bạn cứ bổ sung thật là nhiều nước để sao để nó làm loãng cái nồng độ cồn của ly cocktail của bạn xuống. Thì chịu khó đi toilet chút xíu đi, không vấn đề gì đâu, không vấn đề gì hết, nhưng mà nó sẽ giúp cho các bạn vui được lâu và trong cái tầm kiểm soát của mình. Ngoài ra có một cách nữa là luôn luôn di chuyển trong quán bar, luôn luôn năng động, đừng ngồi một chỗ. Em công nhận nha, cái ngày nào mà nữa. đi nhảy á, cái ngày nào mà đi nhảy và nói chuyện đó là ngày hôm đó bảo đảm là cái tửu lượng nó đi lên một cái mức mới luôn đó mọi người à. Khi mà mình nhảy, mình nói nhiều thì cái cồn nó bốc hơi nhanh hơn. Nó sẽ không khiến mình bị giống như là bị tù một chỗ. Và khi mà bạn đi di chuyển nhiều, đi đến phòng vệ sinh nhiều thì bạn sẽ gặp được nhiều gương mặt mới hơn. Có không? Chính xác. Chứ mình ngồi một chỗ thì ai mà gặp mình phải năng động di chuyển như là be water. Có những cái vờ vực mà chỉ là cái vờ vực đi vệ sinh đó mọi người, vờ vực đi vệ sinh.
mọi người nên nhớ nha, là như hồi nãy Dustin nói là cái cồn á, nó sẽ được thải ra ngoài bằng những cái đường sau này. Cái thứ nhất là bài tiết, thứ hai là mồ hôi, và thứ ba là cái hơi thở. Cái hơi thở. Yeah. Nói, nhảy và đi vệ sinh. Đúng rồi. Vậy cho nên là có những quán bar thường họ thiết kế một cái nơi mà cái nhà vệ sinh là sẽ phải băng qua rất là nhiều người mới đến nhà vệ sinh. Là em nghĩ là có ý đồ, em thích làm những cái trip đi vệ sinh mà phải băng qua rất là nhiều. Wow. Rồi khi mà thiết kế một cái quán bar thì cái điều đó nó có nằm ở trong tính toán không? Cái tính toán của anh không? Thật ra khi em nói thì anh mới để ý là có rất là nhiều điểm tương đồng của những quán bar như vậy. Và thật ra thì trong cái thi công và thiết kế quầy bar thì cái nhà vệ sinh thì nó lại sẽ là nằm ở cái vị trí mà nó hợp lý thôi, và nó sẽ không có, dĩ nhiên nó sẽ không có nằm ở giữa nhà. Hợp lý đối với em là cái quầy bar đầu này, nhưng mà cái nhà vệ sinh tuốt đầu bên kia. Đúng rồi. Để em có thể catwalk từ đây qua kia. Mà cũng đúng nữa, em thấy tức là dù là theo bất kỳ một cái lý do gì thì cái việc mà để cái nhà vệ sinh nó ở xa thì nó cũng rất là hợp lý. Đó là mọi người ạ. cái tính toán đó. Anh cũng từng bắt chuyện với một cô gái khi mà anh trong quán bar đó, bắt chuyện với cô ấy, anh tìm cái cơ hội mà khi mà cô ấy đi vệ sinh, dĩ nhiên là mình không có xông vô mà mình chỉ đứng đợi phía trước đó thôi. Đúng không? Anh làm thêm một cái phòng chờ ở nhà vệ sinh. Có nghĩa là gì, là ý là trước khi bước vào cánh cửa thì nó có một cái không gian để chờ, có chỗ hút thuốc, có ghế sofa để nhẹ nhàng để em ngồi ở đó. Alo rất bán hả? Đó, chúng tôi rất cần những cái tinh tế trong thiết kế của các quán bar như thế này. Đề nghị các anh và chủ quán bar thì suy nghĩ nhiều hơn. Dạ, tôi cũng rất là cần cái sự chủ động của những con người muốn chủ động mà. Đừng có để như tôi chết muốn lấy con mắt luôn rồi nhưng mà vẫn chưa đi tới à. Ok, vậy thì chúng ta đã có rất là nhiều những cái tip để mà mọi người có thể lần tới muốn đến bar mà có một cái, có thể có cơ hội gặp một cái người crush và tiếp cận với họ thành công, và tránh những cái mâu thuẫn không đáng có, thì đây là những cái mà mọi người có thể ghi chép xuống. Tiếp theo cuối cùng thì Dustin, anh Leo với lại Trang cũng sẽ chia sẻ cho mọi người, mỗi người một cái key takeaway, có nghĩa là một lời cuối cùng để chia sẻ cho mọi người. Cái thứ nhất, nếu như bạn không quá buồn, bạn muốn đi chơi á, thì nên đi một người bạn, kể là bạn là nam hay là nữ, vậy biết đâu người bạn đó sẽ là người giúp đỡ các bạn. Trong cái chuyện là tiếp cận cái đối tượng mà mình đang quá là mê mệt, quá là thích. Cái thứ hai, hãy xem cái người bartender ở đó là cái người bạn, là cái người cầu nối cho các bạn để kết nối với lại cái đối tượng của mình. Và cái cuối cùng, dĩ nhiên là mình đi uống thì mình phải có trách nhiệm, tốt nhất là đi taxi, đi xe ôm đi, là nó an toàn nhất. Hồi anh đạo mạo đúng bartender luôn. Nhưng em sẽ không đi với một đứa bạn nào hết, tại vì em có khả năng sẽ hốt nó về. Em thà đi một mình. Nhưng mà ai hốt em về? Bartender? Người lạ. Đang không nguyên tắc 50%. Người lạ chứ, mình để đây thì người lạ thì mình phải để người lạ hốt mình về chứ. Không để mình đi giùm người lạ đang muốn hốt mình về nhưng mà mình phải hốt đứa bạn mình về nữa rồi sao? Oh wow. Dustin ơi, mấy bé bartender anh ở bên chỗ anh là hơn 5 lần là phải chở khách về rồi đó. Wow. Anh có dịch vụ chở khách về giùm hả? Nên các bạn ơi, tốt nhất là đi taxi, đi xe ôm nha, đừng có tự chạy xe. Nguy hiểm lắm. Cảm ơn anh. Đối với Dustin thì cái chủ đề của mình đó là mọi người nghĩ là không có tìm được một cái mối quan hệ lâu dài nếu mà gặp một quán bar đâu. Cái đó là suy nghĩ của mọi người thôi. Mỗi người mỗi trải nghiệm khác nhau, những cái xu hướng tính dục, giới tính khác nhau, họ sẽ có những cái trải nghiệm khác nhau nữa. Nhưng Dustin tin một cái điều, có thể bạn sẽ không tìm được một người yêu lâu dài, nhưng bạn có thể sẽ tìm được một người bạn, một người tri kỷ, một người soulmate lâu dài nếu bạn gặp lần đầu ở quán bar. Hoặc có thể là bạn không thành với họ như người yêu, nhưng chắc chắn bạn có chung sở thích, và mối quan hệ bạn bè có thể lâu dài. Công nhận. Cho nên cứ đi bar đi, cứ vui, cứ là chính mình đi. Không tìm được crush, không tìm được người yêu cũng không sao, có thể bạn sẽ tìm được người bạn đó. Mình đi đừng tìm crush, mình tìm niềm vui trước đi. Crush sẽ tự động xuất hiện. Wow, đúng luôn, trời, con này là quá đúng luôn. Rồi Trang kết một câu nữa là nó hợp. Ok, đối với lại cái key takeaway của Trang á là như thế này. Khi các bạn đi đâu đi chăng nữa, các bạn phải xác định cái mục tiêu các bạn đi đó để làm gì. Các bạn đi bar để vui thì để vui trước. Và sau đó ngay cả đối với lại mối quan hệ cũng vậy. Thì mình là một người làm về sex ed và relationship thì mình nói thẳng luôn, nếu như các bạn đang tìm kiếm một mối quan hệ lâu dài hoặc là một mối quan hệ gọi là nghiêm túc, bạn sẽ không tới quán bar và sau đó ngủ với người đó ngay lập tức vào cái đêm hôm đó. Đúng rồi. Tại vì điều đó nó sẽ khiến cho người ta nghĩ rằng là bạn có thể là bạn chỉ muốn hết phân thôi. Và lúc đó bạn
đang có một cái kỳ vọng rất là sai biệt và khác biệt so với cái người đang muốn kết nối cùng với bạn, mà cũng rất là tội cho người ta. Bởi vậy phải nhớ thật là kỹ xem coi là mình muốn cái gì trước đã. Đúng chính xác, nếu mình muốn tới đây để vui và muốn dẫn ai đó về nhà thì bạn cứ soạn. Nhưng nếu bạn tới đây và bạn nghĩ rằng là bạn đang muốn vui và bạn trong tương lai bạn muốn những cái mối quan hệ nghiêm túc, thì xin hãy nhớ rằng đừng ngủ với ai ngay từ đầu tiên bạn gặp họ, thì mọi thứ nó sẽ ổn thôi. Và tiếp theo nữa là luôn luôn có cái lần gặp thứ hai. Tại vì như là hồi nãy mình cũng đã nói rồi, có thể cái lần gặp đầu tiên các bạn TT, các bạn vui, các bạn nhìn thấy nhau với cái ánh đèn trong bar rất là đẹp, các bạn trở nên rất là xinh đẹp. Nhưng mà rồi cái con người của chúng ta nó cũng có rất là nhiều những cái mảng khác nhau. Liệu rằng cái người đó có thích bạn ở trong những cái mảng còn lại hay không? Thì hãy tiếp nối bằng những cái second day, những cái lần day thứ hai, thứ ba, thứ tư, thứ năm, để biết được rằng người này có phù hợp với mình hay không nha. Không cần phải xác định nó ngay từ lần gặp đầu tiên đâu. Yeah, cheers chuối đã. Thank you anh Leo và Trang Chuối. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc happy hour, cởi mở happy hour sẽ trở lại cùng với lại Leo, Dustin và Trang Chuối vào thứ 5 hàng tuần ở trên YouTube của Vietcetera và có mặt trên các nền tảng podcast của Vietcetera. Bye bye. Bye bye. Cheers. Hết rồi. Xuống sắc rồi ạ. Mọi người uống giỏi quá.